Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tập mới nhất của đấu phá thương khung, thật bất ngờ, Hồn Thiên Đế, kẻ phản diện mạnh nhất cuối cùng đã lộ diện. Thế nhưng không thể tin nổi, kẻ phản diện này lại mang bộ dáng của một thư sinh, không ai có thể tin nổi vẻ nho nhã ấy, đằng sau lại là một sát nhân. Khi hắn xuất hiện, nhiều người còn lầm tưởng mình đang xem nhầm phim, không nghĩ đây lại là đấu phá thương khung nữa. Có thể nói thực lực hiện tại của Hồn Thiên Đế, hắn đã quá ao trình so với phần còn lại của phim, Tiêu Viêm đúng là không có cửa. Thế nhưng, với kẻ bí ẩn này lại có rất ít thông tin về hắn, thế nên chẳng ai biết hắn là con người như thế nào. Mình cũng biết là các bạn đang rất tò mò về hắn rồi đúng không? Vậy thì hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút nhé. Đầu tiên, Hồn Thiên Đế ngay từ khi chưa lên đế, hắn đã lấy danh hiệu là Thiên Đế, điều đó chứng tỏ chấp niệm phải đột phá đấu đế của hắn lớn đến thế nào. Có thể nói, Hồn Thiên Đế là một tồn tại cổ xưa mang trong mình tuổi đời lên đến hàng nghìn năm. Đứng trên đỉnh cao của giới hồn tộc với tư cách là tộc trưởng tối cao. Xuất thân là một trong những người mang huyết mạch, đế tinh thuần và cường đại nhất của hồn tộc. Hắn sở hữu thiên phú dị thường, lại thêm cơ trí hơn người, tính toán cực kỳ cẩn trọng và không bao giờ hành động nửa vời. Từ lâu, Hồn Thiên Đế đã trở thành một trong những đối thủ nguy hiểm nhất trong hành trình trưởng thành của Tiêu Viêm. Bởi không chỉ nắm giữ quyền lực tột đỉnh trong tộc, hắn còn sở hữu thực lực thực sự khủng khiếp, đạt đến đấu thánh cửu tinh hậu kỳ đỉnh phong. Chỉ cách đấu đế đúng một bước nhỏ, nhưng lại là bước khó vượt nhất trên con đường tu luyện. Không giống những nhân vật kiêu ngạo hay nóng nảy, Hồn Thiên Đế luôn khoác lên người một chiếc bào màu trắng thanh tao, lạnh lùng và có phần tao nhã, nhưng sâu bên trong lại chứa đựng dã tâm kinh thiên động địa. Hắn là kiểu người chỉ cần liếc mắt cũng có thể đoán được đại cục, chuẩn bị chu toàn từng bước đi như thể cả thế gian đều nằm trong lòng bàn tay. Bên cạnh đó, huyết mạch đặc trưng của hồn tộc khiến hắn sở hữu năng lực chiến đấu kỳ dị, khó đoán, mỗi chiêu mỗi thức đều khiến kẻ địch khiếp sợ khi nhận ra giới hạn của bản thân. Khi đã ở đỉnh cao đấu thánh cửu tinh hậu kỳ đỉnh phong, hắn quyết tâm dùng cả Trung Châu làm nơi thí nghiệm, thu thập vô số tài liệu, mở ra một kế hoạch đồ sộ để luyện hóa thành đế phẩm đan dược và thôn vệ nó đột phá, bước lên cảnh giới đấu đế, cảnh giới mà cả đại lục suốt vạn năm chưa ai chạm tới. Dã tâm của hắn không chỉ là trở thành mạnh nhất mà còn muốn dùng sức mạnh vô thượng nắm giữ quyền sinh sát, thay đổi trật tự của cả thiên địa. Hắn có thể tiêu diệt cả linh tộc, dược tộc, thạch tộc và trước đó là tiêu tộc, tất cả chỉ vì chấp niệm đột phá đấu đế. Và tất nhiên, kế hoạch đã sắp xếp hàng trăm năm như vậy, sao có thể thất bại được? Đầu tiên là hắn gom đủ 8 mảnh đa xá của đế ngọc từ các viễn cổ bát tộc. Sau khi có đủ 8 mảnh ngọc, Hồn Thiên Đế đã mở ra cổ đế động phủ, nơi cất giấu bí mật và tài nguyên để đột phá đấu đế. Và bên trong phủ đệ, hắn thấy được thứ quý giá nhất chính là đế phẩm hồn đan, viên đan dược cấp đế chưa hoàn chỉnh do chính đà xá cổ đế lưu lại. Mặc dù viên đan dược này đã hóa hình và có sức mạnh cực kỳ khủng khiếp, thế nhưng Hồn Thiên Đế cùng với hồn hư tử và lực lượng đông đảo của hồn tộc vẫn dùng mọi thủ đoạn để trấn áp, bắt giữ và luyện hóa nó. Và để luyện hóa hoàn toàn viên đế phẩm đan dược và có đủ năng lượng đột phá, Hồn Thiên Đế đã cho kích hoạt Hồn Thiên Trảm Đế trận, một đại trận khổng lồ bao phủ khắp Trung Châu mà hồn tộc đã âm thầm bố trí từ ngàn năm trước. Lão đã tàn sát, hút sạch sinh cơ và linh hồn của hàng tỷ sinh linh tại Trung Châu. Thậm chí, để tăng cường sức mạnh cho trận pháp, Hồn Thiên Đế không ngần ngại hiến tế gần như toàn bộ tộc nhân hồn tộc, chỉ giữ lại một số cường giả tuyệt đỉnh. Toàn bộ Trung Châu lúc đó biến thành một biển huyết sắc rợn người. Và nhờ nguồn năng lượng khổng lồ từ việc hiến tế sinh linh Trung Châu kết hợp với việc luyện hóa thành công đế phẩm nhuận hồn đan, Hồn Thiên Đế đã chính thức phá vỡ xiềng xích, đón nhận thiên địa dị tượng và đột phá thành công lên đấu đế, lấy danh hiệu là Hồn Đế. Để rồi khi đã thành công, hắn thậm chí còn nhẫn tâm xé bỏ hợp tác với Hư Vô Thôn Viêm, đồng thời nuốt chửng luôn cả Hư Vô Thôn Viêm để làm bản nguyên chi hỏa của mình, sau đó khiến toàn bộ Trung Châu chìm trong biển huyết sắc. Ở phía bên kia, Hồn Thiên Đế cũng luôn là cái gai lớn trong mắt Tiêu Viêm, đồng thời hắn cũng là bức tường chắn cuối cùng mà Tiêu Viêm phải vượt qua nếu muốn hoàn toàn trưởng thành. Và để vượt qua Hồn Thiên Đế, hắn cũng phải đột phá đấu đế, và cuối cùng, Tiêu Viêm cũng thành công. Trong đại chiến sống còn cuối cùng giữa hai người, khi tất cả mọi toan tính, thủ đoạn và sức mạnh đều được tung ra, Hồn Thiên Đế vẫn phải đối mặt với thực tế rằng dẫu hắn mạnh mẽ đến đâu thì ý chí, niềm tin và sự bền bỉ của Tiêu Viêm vẫn có thể vượt qua mọi giới hạn. Đấy cũng là lúc Hồn Thiên Đế bộc lộ hết sự đáng sợ của mình, vừa lạnh lùng, vừa tàn nhẫn, lại vừa chứa đựng sự điên cuồng của kẻ đã đến bên bờ vực siêu thoát. Nhưng cuối cùng, hắn vẫn bị Tiêu Viêm liều mạng phong ấn, kết thúc một thời đại kéo dài hàng trăm vạn năm của hồn tộc. Hình ảnh Hồn Thiên Đế trong bộ bạch bào, khuôn mặt lạnh như băng, đôi mắt sâu không thể đáy và phong thái cao ngạo vẫn khiến người xem cảm nhận được uy nghiêm lẫn sát khí của một vị đế vương thực sự. Hắn không phải kẻ phản diện đơn giản, mà là đại diện cho cả một thời đại, một sức mạnh, một tham vọng, một bức màn đen bao trùm thiên địa. Vì thế mà mỗi khi nhắc đến hắn, người ta luôn nhớ đến hình ảnh của một đế giả mang trong mình dã tâm cháy bỏng cùng sức mạnh có thể làm lay chuyển thế gian. Và các bạn còn thông tin gì về Hồn Thiên Đế nữa không nhỉ? Hãy chia sẻ ý kiến dưới phần bình luận cho mọi người cùng biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.